Có những ngày bạn nhìn vào gương và thấy mình già đi một chút. Không phải vì thêm một nếp nhăn, mà vì có điều gì đó trong mắt đã mỏi hơn hôm qua. Bạn thử mỉm cười, nhưng nụ cười không lên đến mắt. Bạn thử đứng thẳng, nhưng vai vẫn như đang giữ một điều chưa kịp đặt xuống. Người xưa gọi đó là tướng. Không phải bản án, không phải số phận đóng dấu lên mặt, chỉ là dấu vết của những gì ta đã sống đủ lâu. Nhân tướng học có một câu rất sâu: tướng tùy tâm sinh. Nhưng câu này thường bị hiểu vội. Người ta tưởng chỉ cần nhìn mặt là biết một đời. Thật ra nó nhắc điều ngược lại. Khuôn mặt không đứng yên, nó đi cùng hơi thở, cùng cách ta nghĩ, cùng những điều ta lặp lại mỗi ngày. Một người sống trong lo âu đủ lâu, trán sẽ học cách cau lại. Một người phải nhìn quá nhiều, miệng sẽ học cách khép vào. Một người luôn phòng thủ, ánh mắt sẽ học cách nhìn trước khi tìm. Không có dấu nào tự nhiên là xấu. Một vết căng trên mặt có thể chỉ là một câu chuyện chưa được nghe. Một ánh mắt mệt có thể chỉ là một đoạn đường đi quá lâu mà chưa được đi. Vì vậy, đừng nhìn một khuôn mặt rồi vội kết luận một con người. Một dấu hằn không nói hết số phận, nó chỉ hỏi điều gì đã đi qua nơi này. Trán là nơi ta thường giữ những điều chưa giải xong, những câu hỏi, những lo xa, những lần phải tính trước để khỏi bị tổn thương. Mắt là nơi khó giấu hơn. Không phải vì mắt nói sự thật tuyệt đối, mà vì khi tâm đã mỏi, ánh nhìn thường không còn đủ sức để giả vờ quá lâu. Miệng cũng vậy. Có người quen cười để làm nhẹ căn phòng, có người quen im để không làm ai thất vọng, có người quen nén lại đến mức khuôn miệng cũng học cách gầm. Cơ thể có một trí nhớ riêng. Nó nhớ những lần ta sợ, nhớ những lần ta phải cố mạnh mẽ, nhớ cả những lần ta không được phép yếu mềm. Một ngày thì chưa thành tướng. Một cảm xúc thoáng qua, chưa khác gì lên mặt. Nhưng điều được lặp lại đủ lâu sẽ trở thành một lối đi. Và lối đi ấy sớm muộn cũng hiện ra. Người hiểu tướng không nhìn để bắt lối, họ nhìn để thấy một người đã phải đi qua điều gì. Và khi nhìn lại mình, họ cũng không ghét bỏ, chỉ lặng lẽ hỏi mình đã gồng ở đâu quá lâu. Nếu tướng tùy tâm sinh, thì tướng cũng có thể theo tâm mà đổi. Không phải đổi trong một đêm, không phải bằng cách ép mình vui, mà bằng những lựa chọn nhỏ được sống lại mỗi ngày. Một người bớt sân si đủ lâu, ánh mắt sẽ bớt sắc. Một người học cách tha thứ, khuôn mặt sẽ bớt phải phòng thủ. Một người thôi tự ghét mình, nụ cười sẽ không còn phải xin phép. Bạn không cần sửa khuôn mặt bằng sự ghét bỏ, vì càng ghét, mặt càng phải gồng để chịu đựng chính mình. Nếu có điều cần sửa, có lẽ nó nằm sâu hơn da thịt. Lần tới khi nhìn vào gương, đừng hỏi ngay mình đẹp hay xấu. Hãy hỏi nhẹ hơn: hôm nay khuôn mặt này đang phải giữ điều gì? Nó đang giữ một nỗi lo, một cơn giận chưa nói, một nụ cười đã dùng quá nhiều để che sự mệt, hay một sự mềm lại mà chính bạn chưa nhận ra. Tướng không phải chiếc khóa nhốt bạn vào một số phận. Nó giống một mặt hồ. Gió đi qua, mặt hồ gợn. Tâm lặng lại, mặt hồ cũng dần trắng. Tướng tùy tâm sinh. Không phải để ta sợ khuôn mặt mình, mà để nhớ rằng mỗi ngày mình sống đều đang chạm rất khẽ lên hình hài của chính mình. Nếu những lời này còn ở lại với bạn, hẹn gặp lại trong lớp tiếp theo của Tâm Kính.